Ngày hôm nay mình sẽ đi Cambridge. Để tiết kiệm tiền thì mình đã đặt vé chuyến sớm nhất, nhưng rốt cuộc là đã dậy không nổi và phải đau lòng nhìn chiếc xe chạy đi ngay trước mắt mình. Dù sao thì cũng là lỗi của mình, và dần dần chúng ta sẽ làm quen với những bất trắc. Sau cuối mình sẽ được một bài học hoặc một câu chuyện để kể. Quan trọng nhất là bình tĩnh trước những sự cố và biết cách tự mua vui cho đến chuyến xe tiếp theo. You don't have to be scared, babe. You don't need the plan of what you wanna do. Won't you listen to the man that's loving you? Và đây là Cambridge. Mình sẽ không nói nhiều các thông tin về địa danh như Cambridge cách London bao nhiêu cây, có các địa danh gì, lịch sử ra sao. Vì những thông tin đó bạn hoàn toàn có thể tìm được trên Wikipedia. Mình muốn khắc họa Cambridge theo cảm nhận của riêng mình. Và mình sẽ chọn màu xanh để nghĩ về thành phố này. Lá xanh, cây xanh, cỏ xanh ở khắp nơi, hài hòa trên nền gạch màu nâu. Và xanh cũng chính là ấn tượng đầu tiên của mình về nếu sống ở đây. Xe đạp là phương tiện phổ biến nhất. Các tấm pin năng lượng mặt trời không quá xa lạ, và không gian sống thì cực kỳ trong lành và thanh bình. Chúng ta đang ở trong thành phố của những sinh viên ưu tú nhất thế giới. Hoạt động và linh hồn của Cambridge như xoay quanh các college ở đây, và mình có thể cảm nhận được không khí sinh viên, không khí học thuật đặc sệt. Người ta đồn đại rằng ngày xưa Cambridge và Oxford có chung một góc, nhưng trong một buổi tiệc thì các sinh viên đã chia thành hai phe cãi vã nhau, chắc là về một vấn đề học thuật nào đó. Và sau đó thì có một nhóm đã bị trục xuất, họ đã đến đây và thành lập nên Đại học Cambridge. Không chắc chắn về tính xác thực, nhưng từ đó thì Cambridge và Oxford bị cuốn vào một nỗi ám ảnh cạnh tranh lẫn nhau trong tất cả các lĩnh vực, từ thể thao cho đến học thuật. Và theo tin đồn thì mặc dù Oxford lâu đời hơn, nhưng gần đây thì Cambridge đã vượt lên về số lượng giải Nobel. Người ta cũng đồn rằng Cambridge là trường đại học giàu nhất thế giới. Cũng không rõ thực hư, nhưng chỉ tính riêng từ độc quyền kỳ thi IELTS cho sinh viên toàn thế giới và gần đây đã tăng giá thì rõ là họ thu về một khoản không nhỏ. Cô gái áo đỏ bên đường này là Chế Giang, đang học Illustration Book Arts ở trường Anglia Ruskin tại Cambridge, người sẽ dẫn mình đi chơi hôm nay. Mình đã biết Chế Giang từ trước khi gặp ngoài đời qua Instagram. Ở Việt Nam, Chế Giang làm việc ở Lá Studio cùng với anh Ren dễ thương và hai con mèo là Mùng và Chậu. Gần đây thì Lá có cho ra mắt tập thơ tranh Ra vườn nhặt nắng rất dễ thương, và mình cảm thấy đây là một họa sĩ rất thú vị với những câu chuyện mà mình muốn gửi đến các bạn ngày hôm nay. Chế Giang, chào mấy chế. Bây giờ tụi mình đang đi tới cái building, art building của Chế Giang. Ở đây dạy những ngành gì hay là chỉ dạy art thôi? Dạy nhiều ngành lắm, có cả science với business, linguistics nữa. Bé có thích học trường này không? Hay là muốn học trường khác? Chưa học trường khác đâu không biết. Nhưng mà trường này thì ngành art cool. Thật ra thì cái picture book illustration thì nó nổi tiếng. Nổi tiếng chắc là một trong những trường nổi tiếng nhất về illustration đây là School of Art. Đây là Building Ruskin. Dự định của chế sau khi học xong là gì? Về nước. Last Studio. Chắc là mình sẽ ráng làm phát triển style mình lên rồi tập trung vào câu storytelling nhiều hơn. Hơn là cái kỹ thuật vẽ đúng không? Cái về các máy mà câu chuyện mình kể ra nó không có ý nghĩa hay là có cái gì để cho người ta nhớ không vậy à. Chế Giang là hồi đại học là chế học về kinh tế. Đúng rồi. Nhưng mà lên master lại học về art. Thì cái bước chuyển từ ngành này sang ngành khác như vậy nó có khó không? Khó thì chắc là sẽ khó những năm đầu. Nhưng mà tại vì mình không vẽ quá cho nên là mình không coi nó khó á. Kiểu như nó không nghĩ đến chuyện nó khó hay không thôi, thì chỉ có vẽ là vẽ thôi. Quá trình apply thì sao? Thực ra lúc đầu không tự tin là mình sẽ học lên thẳng lên master được. Đấy. Nhưng mà khi gửi portfolio cho mấy trường thì họ đều nói là mình có thể học lên master luôn. Portfolio quan trọng hơn là một cái bằng undergraduate là cùng ngành. Art mà. Không thể nào bỏ 1-2 tháng ra để hoàn tất cái portfolio được. Quá trình mình làm việc mình học. Ngày hôm nay thì mặc dù Chế Giang rất bận rộn với Art for Peace thì Chế Giang vẫn chào đón em, rất cảm kích. Chế nói một chút về Art for Peace đi. Art for Peace là cái dự án mà các artist ở Việt Nam đang làm. Tụi mình kêu gọi các artist trên cả nước đóng góp tranh, sau đó tụi mình sẽ chọn lọc ra rồi in hình postcard hoặc là tranh canvas hoặc là tranh giấy rồi sẽ bán
cho mọi người, và toàn bộ lợi nhuận thì sẽ đưa đến tận tay của nhân dân miền Trung. Mà không đơn giản đó là vì tụi mình quan tâm đến biển. Mình nghĩ là chỉ vì mình quan tâm đến môi trường thôi, trong vùng đó thì sẽ chịu nhiều cái cực khổ nhất, cho nên tụi mình muốn giúp mọi người. Với là quan trọng hơn là tụi mình nghĩ là dự án nghệ thuật nó sẽ có nhiều người quan tâm hơn. Sống ở Cambridge thích nhất là gì? Thời gian như vô tận. Không thích nhất là gì? Không thích nhất hả? Chắc thời tiết quá à. Nó gió nhiều quá. Gió. Và đó là kẻ thù cho những người có mái tóc lơ thơ và cái trán quá to như mình. Chúng ta đang vào nhà của chế Giang. Một ngôi nhà rất đặc trưng. Mở cửa cho em. Một ngôi nhà rất đặc trưng British. Phải không má? Cambridge xanh. Mình đang ở trong phòng của chế Giang. Và đây là project mà chế đang làm ở trường. Chế đang làm gì đây? Là cái comic, nhưng mà thay vì vẽ hết tất cả ra thì mình chỉ dùng vẽ nhân vật thôi. Rồi sau đó set up mọi thứ là rác rưởi rồi này nọ. Thì nhân vật chính ở đây là trái chuối. Chuyện nó nói về recycle. Về recycle. Không được vứt rác bừa bãi, bởi vì nếu không thì những cái rác của mình sẽ trở thành quái vật. Đúng không? Vậy liên quan với recycle má. Nên là chúng ta phải vứt rác đúng nơi quy định, là phải recycle. Vớ vẩn. Và đây là người yêu của chế Giang. Đây được đó chế. Và đây là người yêu của chế Giang. Đó, đúng đó. Đừng có quay hết, sẽ thấy một đống mưa bột. Không sao, vậy cho nó ạt. Đây là Wacom của chế Giang đang làm việc. Rồi hiện nay thì nó đang bị hư. Đây là đồ nghề của chế Giang. Màu đang là cái chất liệu mà mình hiện tại đang là thích nhất. Này được Room Tourist cho miễn phí. Tự nhiên cái làm đồ án vừa rồi cái phát hiện ra là mình rất là hợp với màu chày. Có thể là vì nó có cảm xúc, nó là hand drawing và nó dễ control hơn là màu nước. Nó giúp mình overcome cái nhược điểm là mình luôn sa vào tiểu tiết á. Bây giờ vẽ nhỏ mà dùng màu chày nó sẽ giúp mình loại bỏ ưu điểm đó. Cái máy ảnh. Cái máy ảnh mà để chụp cái project này. Mượn của ông bố homestay. Ông chủ nhà. Cái ảnh này nó chỉ chụp được cự ly rất là gần thôi, chắc khoảng chừng 2 mét thôi, hoặc là 1,5 mét thôi. Nghĩ trước giờ mình chụp hình rất là xấu. Thực ra đó là do điện thoại mình xấu, là do máy ảnh mình cùi. Nè, không tin chụp thử coi. Ok, thấy không? Đẹp thấy. Đẹp hơn hẳn. Đây, Nivea Cream. Tại sao cái này đặc biệt là khi mình qua đây thời tiết rất là khô hanh, da tróc rồi mụn tùm la hết. Nói chung là hồi trước khi qua đây thì cứ nghĩ là qua đây mình sẽ thời tiết hay là khí hậu trong lành sẽ làm da đẹp hơn, hoàn toàn sai lầm. Da xấu hơn hẳn. Cho nên là chuyện mình phải mua kem dưỡng da, dưỡng ẩm là chuyện quan trọng. Nhưng mà mua kem nào thì đây Nivea 2,5 bản, không biết để bôi cái gì nhưng mà vẫn bôi lên mặt và rất là tốt. Hy vọng các bạn đã có khoảng thời gian thú vị cùng mình ở Cambridge và gặp gỡ chế Giang, một họa sĩ có nét vẽ mà mình hay nói là mỗi khi nhìn vào thì mình đều cảm thấy nó đang động đậy, và cũng là người có rất nhiều trăn trở về môi trường. Chế Giang cũng khiến cho mình tin rằng có những người đến một giai đoạn nào đó họ sẽ ngừng già đi và mãi mãi trẻ trung. Mong rằng đến khi ngoài 30 thì mình vẫn được phong độ như chế Giang. Em sẽ để link của Alpha Peace và Last Studio ở bên dưới để ai quan tâm thì có thể like và ủng hộ các nghệ sĩ. Ủng hộ nha, chờ Vì đây mục đích tốt đẹp. Nguyên tắc chọn keo là mình sẽ chọn những cái mà nó sắp hết, bởi vì những cái ngon nhất sẽ là những cái nhiều người gọi nhất. Không anh đâu. Chỗ này